Và cuối cùng cái hạnh phúc trong hiền tính. This gives, mode of goodness gives detachment. Những người trong hiền tính thì họ có sự xả ly từ bỏ. Control of the senses. Và họ kiểm soát được dục vọng giác quan của mình. Control of the mind. Họ kiểm soát được tâm trí của mình. Peacefulness. Và họ luôn luôn sống trong trạng thái bình an. Liberation. Và họ đạt được sự giải thoát. So everyone understands mode of goodness is the best. Và tất cả mọi người đều hiểu rằng cái hạnh phúc trong hiền tính là tốt nhất. So the yoga practice is to take us from low level, step by step, to the higher level of Và consciousness. cái đích cuối cùng của yoga có nghĩa là giúp con người từng bước một từ cái cấp thấp nhất tiến tới cấp cao nhất của hiền tính. So there are 8 steps in yoga. Trong yoga có 8 bước. They call this Ashtanga yoga. Được gọi là Ashtanga yoga. Ashta means 8. Ashta trong tiếng Phạn là 8. Nowadays people think yoga is just asana. Nhưng ngày nay mọi người nghĩ rằng yoga chỉ là những bài tập asana. And they think, no, this is everything. Và mọi người nghĩ rằng đó là tất cả cái đích của yoga. But this is only one step in yoga. Nhưng mà thực sự tập asana nó chỉ là một bước trong 8 bậc thôi. So first 2 steps are yam and niyam. Cái bước đầu tiên trong Ashtanga yoga cái là yam niyam. We discussed yesterday. Ngày hôm qua chúng ta đã thảo luận về chủ đề này. Do this, don't do this. Có nghĩa rằng là nên làm cái này và không nên làm cái này, cái kia. Celibate, be celibate. Và chúng ta cần phải giữ giới. Means also be with one husband. Có nghĩa là sao? Chúng ta chúng ta nên sống cuộc sống một vợ một chồng. Right? Not 10 or 20. Chứ không phải là 100 hay là 200 người. Means restrict. Có nghĩa là Hey, pay attention to me. Control. Có nghĩa là chúng ta cần phải có một định hướng rõ ràng. Celibacy. Giữ giới. Non-violence. Và không sát sanh. Not stealing. Không ăn cắp. Not telling lies. Không nói những lời dối trá. This is principle. First 2 steps in yoga. Đó là cái bước đầu tiên trong yoga. Những cái giới luật chúng ta cần phải giữ. Then should purify this body. Khi mà chúng ta giữ những giới luật này, nó sẽ giúp tâm trí chúng ta trở nên trong sạch. So asana. Và sau đó chúng ta đến bước thứ hai đó là asana. Then you can control the senses. Khi đó thì nó giúp chúng ta kiểm soát được các giác quan của mình. Then this is called pratyahara. Cái bước thứ hai gọi là pratyahara. Withdrawing the senses from their object. Khi mà chúng ta kiểm soát các giác quan của mình khỏi các đối tượng chúng hướng tới. Krishna gives example in Bhagavad Gita. Và Krishna có nói trong Bhagavad Gita rằng, hey, what are you doing? Okay, here. Okay, good. Like turtle. Có một con rùa. He withdraws his arms and legs into himself. Khi mà con rùa nó rút tất cả tứ chi của mình vào trong mai của nó. So yogi like turtle. Và một vị yogi, người thực hành yoga, họ cũng thế. When not necessary, he withdraw his senses from this world. Và họ rút tất cả các giác quan của mình vào bên trong. Right? He sees but not absorbed. Một người thực hành yoga họ nhìn thấy, họ có thể nhìn thấy nhưng họ không bị cuốn đến vào cái đối tượng mà mình nhìn. He hears but not absorbed. Và khi họ nghe họ cũng không bị cuốn đến bởi những cái thứ mình nghe. Then he feels peace. Và từ đó họ cảm thấy sự bình an trong tâm. These senses are always disturbing us. Tại vì sao? Tại tất cả các giác quan đều sẽ gây cản trở chúng ta. Always they want more and more. Tại vì các giác quan chúng đều muốn nhiều hơn nữa. More television. More television. Chẳng hạn như nhiều các chương trình She knows. She's afraid. Xem nhiều chương trình hơn. Tongue always wants chicken, onion. Còn nữa thì chúng ta muốn thử nhiều món hơn. Control tongue. Khi mà chúng ta kiểm soát được vị giác lưỡi, Control eyes. kiểm soát được mắt. Then you do not feel disturbed. Control stomach, genital. Và chúng ta kiểm soát được dục vọng của mình,
dạ dày mind. và tâm trí. Then you feel peace. Khi mà chúng ta kiểm soát tất cả các giác quan đó, chúng ta sẽ cảm nhận được sự bình an. When mind is peaceful, you can do meditation. Và khi mà tâm trí của chúng ta đã định rồi thì chúng ta bắt đầu có thể bước vào bước tiếp theo là thiền định. And body is now strong by asana. Và bây giờ thân xác của chúng ta đã trở nên mạnh mẽ hơn nhờ các việc thực hành asana. So can sit for a long time. Và khi mà thân xác chúng ta khỏe mạnh, chúng ta có thể thiền định ngồi lâu. Not after 5 minutes. Chứ không phải là 5 phút sau chúng ta cảm thấy đau đớn như xác. Goal of asana is to make platform for meditation. Chính vì thế, cái đích của việc chúng ta thực hành, chúng ta tập luyện asana mà chúng ta đang hàng ngày làm, nó giúp cho thân xác chúng ta trở nên khỏe mạnh hơn để chúng ta có thể thực hiện thiền định. So many people don't know what to meditate on. Rất là nhiều người không biết cái đích của thiền định là gì. When you meditate, what do you think of? Chị nghĩ cái đích của thiền định là gì ạ? Đó là sự giải thoát, is liberation, is liberation. And what is your idea of liberation? Vậy cái sự giải thoát thực sự là gì? Theo chị is to Brahman, What? She's not saying that, you say that. Watch this. But if you merge, then you lose yourself. Nhưng mà nếu mà khi mà chúng ta hòa nhập vào rồi thì chúng ta sẽ đánh mất đi cái bản chất của bản thân mình, tính cá nhân của mình. Then how will you feel happiness? Khi mà chúng ta mất đi thực sự cái tính chất cá nhân của mình thì làm sao chúng ta có thể cảm nhận được sự hạnh phúc? Because you don't exist anymore. Tại vì như thế thì chúng ta không còn bản thân chúng ta không còn tồn tại nữa. So this is the Buddhist idea of nirvana. Đó là cái ý tưởng của đạo Phật khi chúng ta đạt được niết bàn. This world does not exist. Nói rằng thế giới này thực sự không tồn tại. This world is false. Thế giới này là sự ảo ảnh. They also say you are also false. Và cũng nói rằng là bản thân chúng ta cũng không phải là không tồn tại. You do not exist. Chúng ta không tồn tại. But this idea, if you think carefully, this idea is not perfect. Nhưng mà nếu mà chúng ta suy nghĩ một cách sâu sắc hơn nữa thì cái ý tưởng này nó không phải là toàn thiện. Listening? Chị có nghe không ạ? This world is temporary, but you cannot say false. Cái thế giới mà chúng ta đang ở nó có thể là tạm thời, nhưng chúng ta không thể nói rằng nó là giả dối, nó là ảo ảnh. You cannot say this world does not exist. It exists. Chúng ta không thể nói rằng cái thế giới này không tồn tại, nó cũng đang tồn tại. But it's temporary. Nhưng mà nó chỉ là tạm thời. Like in India, they give example of snake and rope. Giống như Ấn Độ có một cái ví dụ con rắn. Con rắn và cái sợi dây thừng. Early morning you wake up, it's still a little dark, and one rope is there, but you think snake. Khi buổi sáng chúng ta trời nhá nhem, khi chúng ta nhìn thì cái dây chúng ta có thể lầm tưởng đó là con rắn. So Buddhists give this example. Và sau là Phật cũng lấy một ví dụ như vậy. You think this world is real, but it's not real, it's false. Chúng ta nghĩ rằng cái thế giới này là tồn tại thực sự nhưng nó không thực sự là tồn tại, nó là sự giả dối, nó là sự ảo ảnh. But snake is real. Nhưng mà con rắn nó tồn tại thực sự. And rope is real. Nhưng cái sợi dây nó cũng là đang tồn tại. Right? To think rope is snake, this is false. Nhưng mà chúng ta nghĩ cái sợi dây đó là con rắn thì nó là ảo ảnh. So this world is real. Chính vì thế cái thế giới này nó thực sự đang tồn tại. But to think I belong to this world, this is false. Nhưng mà chúng ta nghĩ rằng chúng ta thuộc về thế giới này, thuộc về thế giới vật chất này thì đó là ảo ảnh. Right? To think I exist is not wrong. It's not false. Còn chúng ta nghĩ rằng chúng ta đang tồn tại thì nó là thực sự chứ không phải là ảo ảnh. But to think I am this body, that is false. Nhưng mà chúng ta đồng hóa chúng ta rằng tôi là thân xác này thì đó là ảo ảnh. So the idea of nirvana or non-existence, this will not if someone thinks carefully, it will not satisfy them. Và cái ý tưởng rằng là cái ý tưởng là niết bàn mà chúng ta không thực sự là tồn tại, nhưng mà chúng ta nghĩ một sự sâu sắc, thực sự sâu sắc thì nó sẽ không làm chúng ta thỏa mãn. What is the cause of this world? Vậy cái lý do thực sự tồn tại của thế giới này là gì? Chị đã đọc một cái sách thì chị thấy là mình tồn tại với thế giới này để trải qua mỗi một kiếp sống là mình có các bài học trong
These talks, this word is for incarnation. It's every incarnation we can give. What? These talks is world existence because every incarnation we can do some. It's not the question. The question is, what is the cause of this world? Đấy không phải là câu trả lời. Câu trả lời là vậy thì cái căn nguyên của cái thực sự của cái thế giới vật chất này là gì? If everything is illusion, where does illusion come from? Nếu mà sự tồn tại thế giới này đều là ảo ảnh, vậy thì tất cả ảo ảnh nó là đến từ đâu? Nếu không tồn tại thì cái sự không thể tồn tại. For mind. But mind is false. Nhưng mà nếu như thế thì nếu mà theo cái thuyết như thế thì cái tâm trí nó cũng là ảo ảnh. Mind is illusion. Tâm trí cũng là sự ảo ảnh. How can something which is false produce something? Làm sao một cái thứ ảo ảnh nó tạo ra một thứ khác ảo? The mind is not the cause of the creation. Tại vì sao? Tại vì tâm trí nó không phải là căn nguyên của mọi tạo hóa. Because when we are sleeping, mind is not working. Nhưng nếu mà chúng ta ngủ thì tâm trí của chúng ta nó cũng sẽ ngủ. Anyway, so this idea, to Buddhism preach, everything comes from nothing. Học thuyết của Đạo Phật nói rằng tất cả mọi thứ nó đều xuất phát từ thiên vô. So, no. But problem is we have no experience of something coming from nothing. Nhưng mà chúng ta không có cái trải nghiệm tất cả cái gì đó nó đến từ hư vô, đúng không? Everything have a cause. Tại vì tất cả vạn vật nó đều có một cái căn nguyên nào đó. So what is the cause of all causes? Nó có phải từ một căn nguyên. Everything have a beginning. Tất cả mọi thứ đều có cái sự bắt đầu. What is the beginning of everything? Vậy thì cái căn nguyên, cái khởi nguyên của vạn vật là gì? But who has no beginning? Who is beginning of everything, but he has vậy no ai là beginning? cái căn nguyên, ai là cái đứng khởi nguyên ra vạn vật là gì? Who is the cause of everything? Ai là căn nguyên của căn nguyên? But have no cause. Nhưng mà nếu mà không có căn nguyên thì là ai là người khởi đầu? Okay. Understand? Mọi người có hiểu không ạ? Hay là hơi trừu tượng? But this is God. Tại căn nguyên của vạn vật là đấng tối cao. Okay. And the yogic scriptures describe him as Krishna. Và trong các thánh thư của yoga nói tên của đấng tối cao là Krishna. Have you heard of Krishna? Mọi người đã có bao giờ nghe về tên của ngài chưa ạ? Okay. Krishna is called Yogeshwara. Krishna được gọi là Yogeshwara. He is the origin and goal of the yoga system. Và ngài chính là cái đích cuối cùng, là cái đích tối thượng nhất của tất cả những người thực hành yoga. He spoke Bhagavad Gita. Và ngài đã nói lên thánh thư Bhagavad Gita. Yes, we have PDF. Chúng tôi có bản PDF Bhagavad Gita. We tried very hard to print it in India and bring it here, but it could. Chúng tôi đã cố gắng in nói nhưng có một số trục trặc về lỗi kỹ thuật. Because India is not very organized, not like Vietnam. Tại vì ở Ấn Độ in sách nó có một cái số trục trặc kỹ thuật, chúng tôi in đơn giản như Việt Nam. But we have PDF. Nhưng bây giờ chúng ta đã có bản PDF, nếu ai quan tâm. We'll happily give that to you in Vietnamese. Bằng tiếng Việt, chúng tôi có, nếu mọi người muốn tìm hiểu sâu, chúng tôi có thể gửi cho mọi người. So Krishna is the original guru of the yoga system. Krishna chính là người thầy khởi nguyên đầu tiên của yoga. Right? So Krishna's name is Yogeshwara. Chính vì thế tên của ngài gọi là Yogeshwara. He is the controller, the guru of the yoga system. Và ngài là đứng kiểm soát, đứng tối cao của tất cả các guru ở trong yoga. All of you are doing yoga. Tất cả mọi người. All of you are doing yoga. Tất cả mọi người ở đây đều thực hành yoga, đúng không ạ? So we're happy to speak to you about Krishna. Chính vì thế tôi sẽ quyết định nói mọi người về Krishna. So all of the meditation, pranayam, asana. Tất cả mọi người đều đã từng thực hành thiền định, thực hành tập asana và thực hành pranayama, tập khí công. Controlling the senses. Và cái đích mọi người cuối cùng là muốn kiểm soát các giác quan của mình. This goal. So all practice is to take one to the point of dhyan, meditation. Và tất cả những cái hoạt động đó, tất cả những cái sự thực hành đó nó đều đến với một cái đích, đó là
thiền định. But meditation on what? Thiền định là gì? Thiền định đây đâu? Krishna. Chị thiền định là đối tượng thiền định của chị là gì? Cái đích của thiền định của chị là sao? Tức là bọn chị thiền định cũng có thực đế của bọn chị, tức là bọn chị cũng có một đấng guru, bọn chị gọi là thực đế, bọn chị gọi là Baba, thì đấy là guru của bọn chị. Bọn chị thiền định về Baba. She meditation on her guru. This is not because everyone have different guru. Em dạy hết đi chưa hết, em chưa nói hết. Because Baba của chị cũng là thực đế. And her guru Baba is God. not possible. Điều đó là không thể. Because everyone have different guru. Because tại vì mỗi một người đều có một vị guru. So how can everyone be meditating on different things? Tại sao nếu mà mỗi một người có một vị guru thì làm sao chúng ta có thiền định với các cái khác nhau được? And no guru will say meditate on me, never. Chị mới hiểu là phải có nhiều các cái dòng thiền khác nhau, nhiều các cách thiền định khác nhau. Mỗi một nơi có một cái vị. Have different manifestation in different teaching. Different light of presentation and have different purpose. This is not possible. Haribol. This is not possible. Điều đó là không thể. Every guru is teaching different things. No. Không thể là tất cả các vị guru đều dạy ra một thứ khác nhau được. Then every guru will say meditate on me. Và các mỗi một vị guru, một người thầy bảo hãy thiền định lên ta. There are no groups meditating on own guru. Như thế thì chỉ có một nhánh dạy thiền định lên một cái vị khác nhau. Then everyone going everywhere. Và thế cái đích và mọi người sẽ đi đến một nơi khác nhau được hay không? There cannot be many causes of all causes. Không thể nào có nhiều không thể nào có nhiều căn nguyên trong một căn nguyên được. Okay. Chị thấy là ví dụ như là nhiều con đường đều dẫn đến thành Rome, mình có thể theo nhiều cách khác nhau nhưng đều đến một mục đích. Here is different ways you can come to gold. And Where did you get this idea? Where did you get this idea from? Chị lấy ý tưởng đó ở đâu? So, everyone cannot teach their own path. Everyone cannot teach own path. Mỗi người không phải là ai cũng có thể dạy tạo ra một con đường khác nhau để dạy mình đi đến cái đích cuối cùng. Because ultimate liberation is the same for all souls. Liberation is goal of all souls. Tại vì cái đích cái sự giải thoát là cái đích cuối cùng của tất cả mọi người. If I want to go to Da Nang, I have to buy ticket for Da Nang. Chẳng hạn như nếu mà tôi muốn đến thành phố Đà Nẵng thì tôi đều phải mua đúng cái vé để đến Đà Nẵng. I cannot buy ticket for Saigon and go to Da Nang. No. Chúng tôi không thể cầm cái vé để đến Sài Gòn để đến Đà Nẵng được. Different ticket go to different destination. Tại vì mỗi một cái vé nó sẽ có một cái đích đến khác nhau. So different practice go to different goal. Chính vì thế mỗi một cái dạng thực hành khác nhau thì sẽ dẫn chúng ta đến cái đích khác nhau. Someone studying medicine, he become doctor. Một số người học y họ sẽ trở thành bác sĩ. Someone studying law, he become lawyer. Một số người học luật họ sẽ trở thành luật sư. Someone studying engineering, he become engineer. Những người học lên kỹ sư thì họ sẽ hướng tới làm hành nghề kỹ sư. We cannot think all process will give same result. Chúng ta không thể nghĩ được tất cả các quá trình tu tập mà của chúng ta đều hướng tới cái đích cuối cùng với nhau. So Krishna explained this in Bhagavad Gita. Và Krishna đã giải thích điều này rất chi tiết trong Bhagavad Gita. Yanti deva brata devam. Those who worship the demigods go to the demigods. Ngài đã trích dẫn rằng những người nào thờ phụng các vị á thần họ sẽ đi đến cảnh giới của các vị á thần. Pitra yantini pitraja. Those who worship the forefather go to forefather. Và những người nào thờ phụng tổ tiên của mình họ sẽ đến cảnh giới của tổ tiên của họ. Bhuta yantani bhutaja. Those who worship the ghosts go to the ghosts. Còn những người nào thờ phụng thần linh quỷ thần thì họ sẽ đến cái nơi cảnh giới đó. And those who worship me come to me. Còn những người nào thờ phụng ta thì họ đến nơi cảnh giới của ta. Okay, this is so. You take this PDF and you start to study this Bhagavad Gita. Và chúng ta có thể chúng ta có được ý tưởng đó thì chúng ta có thể bắt đầu nghiên cứu vào Bhagavad Gita.
You never read Bhagavad Gita, so a little difficult. No? Chúng ta chưa bao giờ nghe về Bhagavad Gita, vì thế có thể hơi khó hiểu đối với chúng ta. But we will give you. Tôi có thể tặng bạn. And you start to read. Và có thể bắt đầu đọc. Because Krishna is known as Jagat Guru. Tại vì sao Krishna được gọi là Jagat Guru? Bande Krishnam Jagat Guru. They say Krishna is the Guru of all gurus. Krishna ngài là đứng khởi nguyên trong rằng tất cả các vị Guru yoga. So his opinion that is the topmost. Ngài là đứng đầu trong danh sách các vị Guru. Okay, so anyway, just try to believe this a little bit. Sẽ cố gắng hiểu có ý tưởng gì đó trong những lời thầy nói. To know him is the perfection of the yoga system. Nhờ ngài to know Krishna is perfection of the yoga system. Krishna hiểu biết về yoga một cách toàn diện, hệ thống yoga một cách toàn diện. Yes. Krishna says, Yoginam api sarvesham madgarantara apana. Krishna says, of all yogis, the yogi who only thinks of me, he is the topmost yogi. Và ngài nói rằng trong những người thực hành yoga, những vị yogi nào tâm trí của họ định vào ta, đó là người đó đạt được cảnh giới toàn thiện. So all gurus will teach everyone to meditate on Krishna, not teach them to meditate on Krishna. Và tất cả những người thầy chân chính họ đều nói rằng hãy thiền định lên Krishna, đừng tốn cao chứ không bao giờ bảo thiền định lên ta. So today we were talking about different type of happiness. Ngày hôm nay chúng ta vẫn tiếp tục thảo luận về chủ đề các dạng khác nhau của sự hạnh phúc. Last night she said, I want to be happy. Buổi tối hôm trước thì chị có nói rằng tôi mong cầu sự hạnh phúc. So we will tell her all happiness is not the same. All happiness is not the same. Và chúng tôi đã giải thích cho chị rằng là hạnh phúc nó không giống nhau của mỗi người. What one person calls happiness, another person will call suffering. Một số người thì hạnh phúc của họ thì việc này đối với họ là hạnh phúc, những người khác đó là sự đau khổ. Some people is drinking and fighting, they feel happiness. Một số người thì tìm kiếm là có sự hạnh phúc nhẹ nhàng hoặc là đánh nhau. Someone is stealing, hay là ăn cắp. They feel happy. Những người đó, những hành động đó của họ mang lại sự thỏa mãn hạnh phúc cho họ. If they think by doing this activity I will get happiness. Và họ nghĩ rằng nếu họ làm những việc như thế, nó sẽ mang lại sự thỏa mãn hạnh phúc cho họ. Okay. A man think by going to prostitute I will become happy. Một số người đàn ông khi tìm kiếm từ gái bán hoa thì họ cảm thấy họ bị thỏa mãn. Some people think to merge with the universal consciousness, this will give happiness. Còn một số người cao hơn họ nghĩ rằng họ hòa vào ánh sáng, họ hòa vào trong hư vô, hòa vào trong niết bàn thì đó là sự hạnh phúc tối cao của họ. Can you, if you merge with chocolate, can chocolate taste? Okay, just say, can chocolate taste itself? Nếu mà chúng ta chẳng hạn như chị tưởng tượng chị là hòa trong chị là miếng sô cô la, chị hòa vào miếng sô cô la đó thì chị còn cảm nhận được cái vị ngọt ngào của sô cô la không? No. Không đúng ạ. Can nectar taste itself? Làm sao một cái sự làm sao chúng ta có thể cảm nhận được tử tiên thì chúng ta hòa vào nó rồi đúng không ạ? Can happiness taste itself? No. Làm sao cái sự hạnh phúc đó tự cảm nhận hạnh phúc của chính bản thân mình. To taste happiness, you have to be different from. Nếu mà chúng ta muốn cảm nhận được sự hạnh phúc, chúng ta cần phải tách biệt nó riêng với nó. To taste chocolate, you have to be different from. Nếu mà chúng ta muốn cảm nhận được vị ngọt ngào của sô cô la, chúng ta không phải là biến mình thành sô cô la. So some people think liberation means to merge. Một số người có ý tưởng rằng họ nghĩ rằng sự giải thoát đó là khi chúng ta hòa nhập vào. But if you merge, you cannot experience. Nhưng mà khi mà chúng ta hòa nhập vào như thế rồi, chúng ta không còn sự trải nghiệm nữa. Because there must be three things. Tại vì sao? Tại vì có sự trải nghiệm chúng ta cần phải có ba thứ. Taster. Đó là cái người đi trải nghiệm cái vị giác. Tasted. Đó là cái người thử cái vị đó và cái người được. Yes. Có nghĩa là nếu mà chúng ta có sự trải nghiệm, chúng ta cần phải có ba yếu tố. Đó là cái vị giác, cái sự trải nghiệm đó và cái người thử nó. Tasted and tasting. Và tasted. Có nghĩa là sao? Để chúng ta có được cái trải nghiệm đó, chúng ta phải có ba người, cái người được trải nghiệm, cái người hướng tới cái sự trải nghiệm đó và cái vị trải nghiệm đó, chúng ta ba yếu tố đó. Three. Try to remember these three.
Chúng ta hãy cố gắng nhớ để chúng ta phải có ba yếu tố, có nghĩa là người có cái sự trải nghiệm đó, người cảm nhận nó, và cái vị giác, cái vị đang trải nghiệm nó. Vâng. Okay. I'm giving material example. Ngài sẽ lấy một cái ví dụ một cách thực tế cho mọi người hiểu hơn. Some noodle, Có một bát bún hay phở gì đó big, hot. lớn, một bát tô lớn. But this is happiness. Và cái bát tô bún đó nó tượng trưng cho sự hạnh phúc chẳng hạn. But have to be someone to eat the noodle, then can feel happiness. Và những người nào ăn cái bát tô bún thì họ sẽ cảm thấy sự hạnh phúc. So eater and noodle, but no eating, no happiness. Tô phở đó là sự hạnh phúc, nhưng mà nếu chúng ta không ăn nó, chúng ta không có trải nghiệm, chúng ta không bao giờ biết nó là sự hạnh phúc. This is a material example. Đó là một cái ví dụ rất là vật chất như thế. Right? So we can have some idea. Để chúng ta có một ý tưởng nào đó về sự hạnh phúc. So if we merge, there is no happiness, no one to experience happiness. Tại vì khi mà chúng ta hòa nhập vào rồi đó thì chúng ta không còn cái sự trải nghiệm hạnh phúc đấy nữa. Right? To love must be two. Cũng như vậy, khi mà tình yêu nó cần phải có hai đối tượng. So the yoga scriptures say merging, this is one type of misfortune. Cho nên vậy trong yoga nói rằng nếu mà chúng ta hòa nhập vào đó, đó chính là một sự giống như một sự bất hạnh. Like death to the soul. Nó giống như là chúng ta đang tự kết liễu linh hồn của bản thân mình. And this gives no real happiness. Và nó sẽ không mang lại sự hạnh phúc thực sự ở chúng ta. Okay. So mukti api lilanam vigraham bhagavan bhajanta. So we are talking about what is beyond the nirvana. Chính vì thế chúng ta nói vậy cái gì vượt qua ranh giới của Niết Bàn, Beyond liberation. vượt qua cả sự giải thoát là gì? That is the goal of the yoga system. Đó chính là cái đích cuối cùng của hệ thống yoga. To stop suffering is not the goal of the yoga process. Việc dừng lại sự đau khổ và sự bất hạnh đó không phải đích cuối cùng, đích tối cao của yoga. What happens after suffering stops, that is the real goal. Cái đằng sau cái việc chúng ta dừng lại sự đau khổ đó là cái đích cuối cùng của yoga. Right? Lord Buddha was very careful. Buddha was very careful. Đức Phật ngài rất là thận trọng. He spoke to the point of liberation. Ngài đã tiết lộ chúng ta cái điểm cuối cùng của sự giải thoát. But what happens after liberation? He remains silent. Nhưng mà đằng sau sự giải thoát, khi đạt sự niết bàn rồi thì ngài im lặng. Understand, mother? You are suffering, right? Chị đang có sự trải nghiệm đau khổ đúng không? So she's thinking how I become free from suffering. Và thế chị có suy nghĩ rằng làm sao tôi giải thoát được khỏi những sự buồn phiền đó. But we say don't think that. Nhưng chúng ta nói đừng nghĩ như vậy. Try to think beyond that. Chúng ta hay nghĩ cái gì đó nó vượt qua cái đó. Like some man is very sick in hospital. Someone is very sick in hospital. Một người là rất là đau ốm trong bệnh viện. He's thinking, when I can become free from disease. Và bệnh nhân đó nghĩ rằng làm sao tôi có thể khỏi được bệnh. But when he is free from disease, no, to become free from disease is not his goal. To go out of hospital and be with his family, this is the goal. Nhưng mà khi anh ta khỏi bệnh rồi thì không phải khỏi bệnh là cái đích của anh ta, mà khi anh ta khỏi bệnh rồi thì cái đích của anh ta là gia đình anh ta quay trở về. So liberation is not goal. Chính vì thế sự giải thoát nó không phải là cái đích cuối cùng. Because liberation is temporary. Tại vì sao? Cái sự giải thoát nó chỉ là tạm thời. Right? Suffering means material suffering have a cause, right? Material suffering has a cause. Tại vì sao? Cái sự đau khổ trong thế giới vật chất này nó đều có căn nguyên của nó. To remove that cause, this is material. Nếu mà chúng ta lại bỏ đi căn nguyên của sự đau khổ đó, nó vẫn thuộc về thế giới vật chất này. And liberation is temporary. Chính vì thế cái sự giải thoát nó cũng là tạm thời. To become liberated takes 1 second. Pay attention. To become liberated takes 1 second. Nếu mà chúng ta đạt sự giải thoát chỉ là 1 giây, chỉ là một khoảng khắc. Right? So this is temporary. Và cái sự giải thoát đó, khoảng khắc đó nó chỉ là tạm thời. But what happens after liberation? This is eternal. Và sau cái khoảng khắc giải thoát đó, đó mới là vĩnh cửu. So mukti api lilanam vigraham bhagavan bhajanta. After liberation, the soul exists. Sau khi giải thoát, linh hồn mới thực sự
linh hồn vẫn là tồn tại. But that time the soul gets a spiritual body. Nhưng lúc đó linh hồn chúng ta sẽ có được hình dạng tâm linh của mình. No? And the Supreme Lord, Krishna, also has a spiritual body. Và đấng tối cao ngài cũng có cái hình dạng. Right? And the relation between the soul and Krishna, this is eternal. Và cái lúc đó thì khi mà linh hồn đạt được cái thân xác tinh thần rồi, và mối quan hệ của linh hồn đối với đấng tối cao đó nó là vĩnh cửu. And this is the goal. Và đó là cái đích cuối cùng. And this is very hard for us to understand. Tất nhiên cái điều này rất là khá là khó hiểu đối với chúng ta. Because we are hearing first time. Tại vì tất cả những thứ này chúng ta đều nghe lần đầu tiên. And we seem very strange. Và chúng ta nghĩ rằng những cái lý thuyết này nó khá là lạ lùng đối với chúng ta. And we are speaking strange things. Và chúng ta nói những thứ rất lạ lùng. But we are speaking from the Yoga Sutras, the scriptures. Nhưng mà chúng tôi tất cả những gì chúng tôi nói đều trích dẫn từ các sutra, từ các kinh của yoga. And this gives the ultimate happiness. Và cái đó nó sẽ mang cho chúng ta cái hạnh phúc vĩnh cửu. If all material happiness is like an ocean, Tất cả những sự hạnh phúc chúng ta kiếm tìm ở trong thế giới vật chất này là giống như một đại dương. liberation is like one drop of happiness. Và sự giải thoát đó nó giống như là một cái giọt nước trong một đại dương đó. But the happiness of relation with Krishna is like an ocean. Em xin lỗi. Cái sự giải thoát nó giống như là một giọt nước trong đại dương, nhưng mà cái sự hạnh phúc sự hạnh phúc tối cao nó giống như một đại dương vậy. Okay, because that relation is eternal. Và khi mà chúng ta và khi mà chúng ta giác ngộ được điều đó thì đó mới là sự hạnh phúc thực sự. In Bhagavad Gita, Krishna says, Trong Bhagavad Gita, Krishna đã nói rằng Bahu janmanamanti gyanavamam prapatyante vasudev sarvamiti samahatma sadulavam. After many, many lifetimes, when his knowledge is perfect, he comes to me. sau trải qua rất là nhiều kiếp, khi mà chúng ta đạt được tri thức toàn thiện đó, con người giác ngộ được tri thức toàn thiện đó, người đó sẽ đến với ta. So Krishna is the goal of the yoga system. Chính vì thế Krishna là đích tối thượng của tất cả các hệ thống yoga. To understand him is perfection of knowledge. Và khi chúng ta hiểu được điều này, có nghĩa là chúng ta đạt được tri thức toàn thiện. Before Vietnam, before Buddhism, all were following these Vedic teachings. Chúng ta phải biết rằng rất nhiều ngàn năm trước khi đạo Phật xuất hiện, không chỉ Việt Nam mà một số nước khác, thì cái văn hóa Vệ Đà này nó đã tồn tại rất là lâu. Is it true? Before Buddhism, these were all Hindu countries. Chúng ta biết rằng trước khi đạo Phật xuất hiện thì tất cả những cái nước lân cận chúng ta đều văn hóa Vệ Đà, nó đều xuất hiện. But we have forgotten all these things. Nhưng mà chúng ta quên cái gốc đó, quên cái tri thức đó. But that is nature of this modern age, Kali Yuga. Thực ra đó chính là cái bản chất của cái kỷ nguyên này, kỷ nguyên Kali Yuga. Real knowledge become covered. Khi mà cái tri thức bị lãng quên. But it still exists. Nhưng nó thực sự vẫn còn đang tồn tại. If you are, now these teachings going all world. Chính vì thế cái tri thức này bây giờ nó đang truyền tải đi khắp nơi thế giới. America, Từ Mỹ, Vietnam, Việt Nam, something, Russia, Spain, Tây Ban Nha, Canada, Canada, Australia. Australia. Yesterday we come from India. Ngày hôm qua chúng tôi xuất phát từ Ấn All Độ. world people are studying these teachings. Và tất cả khắp nơi trên thế giới mọi người đều học học thuyết này. And they are giving up nirvana. Và họ đã từ bỏ đi sự niết bàn. No, I not accept this. Và họ không chấp nhận được sự niết bàn đó. And they are chasing Krishna. Tại vì họ muốn là trở thành This gives the highest happiness. và họ đã chạy theo Krishna, tại vì đó là cái đích cao nhất mà họ muốn hướng tới. Because what is happiness? Tại vì sao? Hạnh phúc thực sự là gì? Who is the source of all happiness? Ai là cái căn nguyên? Ai là cái căn nguyên cuối cùng của sự hạnh phúc? Krishna. Krishna. Krishna is made of pure happiness. Krishna đó chính là cái hạnh phúc thuần khiết nhất. Krishna's, our body is made of meat and skin. Thân xác của chúng ta được tạo bằng thịt bằng xương. But Krishna's body is made of three things. Nhưng thân xác của Krishna được hoàn thiện từ ba thứ. No? Eternality, Đó là sự vĩnh cửu, knowledge, sự trí huệ, and bliss. và sự Happiness. và sự an lạc, phúc lạc. Right? Krishna is the source of all knowledge. Và Krishna đó chính là cái cội nguồn của tất cả mọi tri thức. So who chants his name, Krishna Krishna,
they will get perfect knowledge. Và khi mà chúng ta tụng niệm thánh danh của Ngài Krishna thì chúng ta sẽ có được cái tri thức hoàn thiện đó. Krishna is eternal. Tại vì sao Krishna chính là vĩnh He cửu? have no beginning. Ngài không có khởi nguyên, Right? Not like us. không giống chúng ta. We take birth, we die. Chúng ta có sinh có tử, We're always changing. và thân xác của chúng ta luôn luôn thay đổi, And the material world always changes. và cái thế giới vật chất này nó cũng luôn luôn thay đổi. But Krishna never changes. Nhưng Krishna thân xác của Ngài thì không bao giờ. If you go on Google and look Krishna, millions of pictures will come up. If you look in Google, Krishna, Nếu mà chúng ta vào trong Google chúng ta đã đánh chữ Krishna thì có rất là nhiều những bức tranh về Ngài. right? Millions and millions of pictures are there. Hàng triệu bức tranh. But you'll never find old Krishna. Nhưng mà chúng ta sẽ không bao giờ tìm kiếm được một bức tranh nào Krishna về tuổi già cả. Đeo kính. Và nhân già cỗi. No wheelchair Krishna. Và không ngồi trên xe lăn. No walking stick Krishna. Give some water to him. Và chính vậy. Don't die before end of lecture. Don't call. Just if translator died, big problem. No. It's a courtesy today. Just get water. Bring water. Why talking? Just bring some water. Drink properly. Straighten back. You will see no picture of old Krishna. Nhưng mà chúng ta tìm đến chỗ người chúng ta nhìn thấy bức tranh về Krishna. Because his body, his spiritual body never changed. Tại vì sao khi thân xác tinh thần thì không bao giờ thay đổi. We never see a picture of old Buddha also, right? Cũng giống như chúng ta không bao giờ tìm kiếm hình ảnh của Đức Phật trong hình ảnh giá cội đúng không ạ? Because Buddha is incarnation of Krishna. Tại vì sao lại Đức Phật là một trong những hóa thân của Krishna? Just 2 weeks ago, we were at the birthplace of Buddha. Chúng ta biết rằng Đức Phật chỉ có 2 weeks before, Hai tuần trước thì Ngài đã hành hương đến nơi sinh ra, đến nơi sinh ra Đức Phật. there was millions of Hindus going to Buddha's birthplace. Hàng trăm hàng triệu người Ấn Độ giáo đến nơi này. Buddha and Krishna is not two persons. Tại vì sao? Tại sao những người theo Ấn Độ giáo họ mới hành hương đến nơi này? Tại vì là Đức Phật và Krishna nó là một. This is same person, Nó là một người. same truth. Nó là một chân lý tối cao. We accept Buddha, Chúng tôi được tiếp nhận Đức Phật. but his teachings we not accept. Nhưng mà cái học thuyết của Ngài thì chúng tôi không nhận. Why? Tại sao? Because Buddha came to stop animal slaughter. Tại vì sao? Cái căn nguyên khi mà Đức Phật đến đây là Ngài muốn dừng lại cái sự tàn sát động vật. So he preached. Sự tàn sát. So he preached the religion of non-violence Và Ngài đã đi thuyết pháp về sự không sát sanh and non-action. và sự bất động. Yes, to stop foolish activity. Và dừng lại những hành động ngu ngốc. But so he spoke to liberation, but beyond that he remained silent. Ngài chỉ nói đến khi chúng ta đạt được sự giải thoát, còn cao hơn sự giải thoát là gì thì Ngài im lặng. So if we want happiness, you have to go to him. Chính vì thế chúng ta muốn có được sự hạnh phúc chúng ta cần phải đi. Because that happiness is on soul level. Tại vì sao cái sự hạnh phúc nó chính là cái căn nguyên của tất cả. If you eat noodle, you also feel happiness. Ngay cả khi mà chúng ta ăn và chúng ta cảm thấy sự hạnh phúc. But that is body level. Nhưng mà cái sự hạnh phúc đó nó chỉ dừng lại ở trên thân xác này. If you get liberation, you'll feel a happiness. Khi mà chúng ta đạt được sự giải thoát, chúng ta sẽ cảm nhận sự hạnh phúc. But this is more on mind level. Nhưng mà cái hạnh phúc mà khi chúng ta đạt sự giải thoát đó nó chỉ dừng ở cấp độ tâm trí. But we should try for the highest happiness. Nhưng mà chúng ta cố gắng đi tiến tới bậc cao hơn. That is soul level. Tiến tới cấp độ của linh hồn. The soul is not material. Linh hồn không thuộc về thế giới vật chất. In Sanskrit, it's called Atma.
Linh hồn trong tiếng Phạn được gọi là Atma. Atma means real self. Atma có nghĩa là gì? Có nghĩa là cái tôi thực sự, cái bản ngã thực sự của mình. Who are you? Chị là ai ạ? Are you the body? Chị có phải là cái thân xác mà chị đang có không? No. Không. No. Không, We are not the body. chị không phải là cái thân xác mà hiện tại chị đang có. Because this body is temporary. Tại vì sao? Cái thân xác mà chúng ta đang có này nó là tạm thời. This body have a beginning. Và cái thân xác này nó cũng có cái sự khởi nguyên của nó. This body have an end. Và cái thân xác này nó cũng có cái sự kết thúc của nó. So happiness of the body have a beginning and an end. Chính vì thế cái hạnh phúc mà nó chỉ dừng lại ở cấp độ thân xác này nó cũng có cái sự khởi nguyên và có cái sự lụi tàn. This will not satisfy us. Và cái đó, cái sự tạm thời đó nó không thỏa mãn chúng ta. We are not the mind. Tại vì sao chúng ta không thuộc về tâm trí? Chúng ta không thuộc về tâm trí này. Because meditation teach us to watch the mind. Thiền định dạy chúng ta cần phải kiểm soát tâm trí, chiêm nghiệm nó. So who is watching the mind? Vậy thì tâm trí hướng tới cái gì? If as you teach, mind needs to focus on Krishna. My question was, who is the witness of the mind? Vậy thì ai là người đang chứng kiến tâm trí? Có nghĩa là In meditation we think many things. trong khi mà chúng ta ngồi, khi mà chúng ta thực hành thiền thì chúng ta nghĩ, khi mà tâm trí chúng ta nghĩ rất nhiều thứ, đúng không? My son is not doing good at school. Khi mà chẳng hạn như con trai tôi không đi làm, không đi đi học. Fridge is empty also. Tủ lạnh đang bị trống. Hey, I not paid electricity bill. Tôi vẫn chưa trả phí tiền điện. Mind is going on. Có nghĩa là chúng ta khi mà trong lúc chúng ta vận động như thế, tâm trí của chúng ta hay chạy rất nhiều But nơi. who is the witness of the mind? Who is watching the mind? Vậy thì ai là người đang chiêm nghiệm, đang chứng kiến tâm trí đó của chúng ta, bên trong chúng ta? This is yourself. Who is that self? Vậy thì cái chính bản thân, cái chính bản sự. And what is the identity of the soul? Vậy cái định nghĩa của linh hồn là gì? What is the function of the soul? Vậy thì cái chức năng của linh hồn là gì? What are the activities of the soul? Vậy thì cái hoạt động chính của linh hồn là gì? What is the happiness of the soul? Vậy thì hạnh phúc thực sự của linh hồn là gì? That is real. Đó là một cái And to know that is perfect liberation. Nếu mà chúng ta biết được thực sự những cái đó thì đó mới là cái giải thoát thực sự. So Vishnu Angri Labdeti Mukti. Real liberation means to serve Vishnu, to serve Krishna. Và trong Thánh Thư viết rằng là cái sự giải thoát thực sự đó là khi chúng ta hướng đến sự phụng sự Vishnu. So this is called Bhakti Yoga. Đó chính là cái đích tối cao của Bhakti Yoga. We are practicing Bhakti Yoga. Và chúng tôi là những người thực hành Bhakti Yoga. Right? Yoga means to join. Chúng ta nhắc lại yoga có nghĩa là sự kết nối. All these things we discussed last night. Tất cả những người buổi trước chúng ta đều biết điều đó, đúng không? So when the soul joins with the supreme soul, that is called Bhakti Yoga. Và khi mà linh hồn kết nối được với linh hồn tối cao thì đó gọi là Bhakti Yoga. And that will give the highest happiness. Đó, cái sự kết nối đó nó sẽ mang lại chúng ta cái hạnh phúc tối cao nhất. Krishna says, Param Drishtina Bhatate. One who tastes that easily gives up all other inferior tastes. Và Krishna nói trong Bhagavad Gita rằng nếu mà chúng ta cảm nhận được cái hạnh phúc đó thì tất cả mọi thứ. Okay, I know these are very high topics. Thì nó sẽ có một cái sự hạnh phúc tập. These are very high topics. Thực ra cái chủ đề này nó rất là cao. Maybe someone understands, someone not understands. Có thể có một số người hiểu hoặc một số người không. But one person understands, that is success. Nhưng mà chỉ cần một người hiểu thì đó là sự thành công rồi. Okay? Hanoi have 8 million people. Ở Hà Nội thì có hơn 8 triệu người. If one person understands, we are too much happy. Nhưng chỉ cần một người hiểu được những gì mà chúng tôi nói, chúng ta cảm thấy rất hạnh phúc. Because the souls are unlimited. Tại vì sao? Tại vì linh hồn nó là vô hiệu. Now we think soul only in human body. No. Nhưng bây giờ chúng ta chỉ hiểu rằng linh hồn nó chỉ là thuộc một thân xác. So in Sanskrit, soul is also called life. Trong Sanskrit, Soul is called life, jiva. trong tiếng Phạn thì jiva thì linh hồn được gọi là jiva. Wherever we find life, that means soul is there.
Wherever we find life, that means soul is there. Nếu như ở bất cứ trong vật nào chúng ta tìm kiếm sự sống thì nó gọi là trong đó có đều có linh hồn, đều có chứa linh hồn. Is soul there? Trong cái gậy mà thầy đang cầm nó có sự sống không? No life, no consciousness. Nếu mà trong cái vật này nó không có sự sống, nó không có sự nhận thức thì nó không có linh hồn. Vậy cái đồ vật này đang cầm trên tay nó có sự sống không? This is called anatma. Những cái thứ này gọi là anatma. All material things called anatma, no atma, no soul. Tất cả những thứ thuộc về cái vật chất này gọi là anatma, có nghĩa là nó không có linh hồn thì nó So không có sự wherever sống. we see life, wherever we see consciousness, that means soul is there. Những cái thứ mà chúng ta nhìn thấy nó có sự sống, nó có sự nhận thức thì nó bên trong nó đều có linh hồn. But now that soul is covered. Nhưng mà những cái linh hồn đó hiện tại nó đang trong trạng thái bị che phủ. Right? So 5 levels of covering. Và lẽ giải thích ngày hôm qua rằng cái trạng thái che phủ đó nó có 5 lớp. Lowest is called Avarnat. What's it called? Don't look at the spelling. Avarnatmik Chaitanya. Và cái lớp che phủ ngoài cùng nhất, thấp nhất thì gọi là Soul is fully covered. gọi là what is called slowest? Avarnatmik. Look Avarnatma. up the 5 levels of consciousness. Có nghĩa là khi linh hồn nó được bao phủ với 5 lớp ngoài cùng nhất đó là cái cấp thấp khi mà linh hồn hoàn toàn bị che phủ hoàn toàn. Like tree. Giống như là cái cây vậy. Like tree, plant. Hoặc là giống những con vi khuẩn Fully covered. cái sự nhận thức và linh hồn của nó hoàn toàn bị che phủ hoàn toàn. Then, what's it called? Avarnatmik. Then, I can't remember. Viksheptatmik, like fish. Và đến cái bậc tiếp theo là khi đến những cái loài lưỡng cư, những loài cá. Dogs, cats. Và những cái sự thức cao hơn thì đó là những con chó mèo cũng được nuôi trong nhà. These are different levels of covering. Và những linh hồn trong những cái loài vật đó thì nó có cái sự nó bị che phủ khác nhau. Mukali Chaitanya means human form. Và cuối cùng đó chính là con người. Because human have more developed consciousness. Tại vì sao con người cái sự nhận thức của họ phát triển hơn? This class only human can understand. Cái lớp này tất cả những con người đều hiểu. Dog, cat cannot understand this. Con chó, con mèo thì chúng không hiểu được. And person who is like dog and cat also not understand. Còn những con người mà sống nếu những con người mà sống cuộc sống giống như sắp sang họ không thể hiểu được. So human means soul is manifesting. Có nghĩa rằng là khi con người cũng như khi mà linh hồn nó human have discrimination. Human have discrimination. Linh hồn discrimination. Con người chúng ta đều có thể sự phân biệt được. Human know difference between good and bad. Con người chúng ta đều có phân biệt đâu là trái, đâu là phải. Human can practice spiritual life. Và chính trong thân xác con người chúng ta có thể thực hành tu tập. But unfortunately, most people have human body, but consciousness not developed. Nhưng nó rất đáng tiếc có những người có thân xác con người nhưng sự nhận thức của họ không được phát triển. Okay. Why drinking, eating meat? Chính vì thế họ làm hành động như ăn thịt uống rượu. So consciousness is covered. Tại vì những hành động đó là khiến cho tâm trí của chúng tôi không được khai mở, nó bị bao phủ hoàn toàn, che phủ hoàn toàn. So, the human form of life is the chance for someone to develop full consciousness. Chúng ta hiểu rằng trong thân xác con người đó là cơ hội để chúng ta có thể khai mở ra tâm trí của mình, khai mở sự nhận thức của mình. That is Krishna consciousness. Khai mở ra cái nhận thức nào là nhận ý thức Krishna. To be conscious of Krishna. Chúng ta có thể nhận thức ra Krishna. To remember him. Và có thể nhớ đến Ngài. If you love someone, you always remember them. Nếu một ví dụ nếu mà chúng ta yêu quý ai đó, chúng ta luôn luôn tựa nhớ về họ. You have children? Chị có con đúng không? You remember them? Chị luôn luôn nhớ về con mình đúng không? Because love is there. Tại vì sao? Tại vì cái nhớ đó tại vì có sự tình yêu tồn tại giữa chị và con của chị. So remembrance means love. Sự ghi nhớ về ai đó có nghĩa là tình yêu của mình. Prem Pumato Maha. The goal of the yoga system is actually pure love. Và cái đích cuối cùng của yoga đó là sự chúng ta đạt được cái sự tình yêu thuần khiết đó. If you love someone, you think of them. Khi mà chúng ta yêu quý một ai đó, chúng ta luôn luôn suy nghĩ về họ. You serve them. Và luôn luôn hướng tới sự phục sự cho họ. Right? Do you serve your children? Chị luôn luôn phục vụ con cái của mình. Why?
Tại sao chị đừng phục vụ con cái của mình? Đúng, You chị serve your husband, chị cũng phục vụ chồng của mình đúng we không? serve our parents. Why? Và chị cũng phụng sự cha mẹ của mình đúng không ạ? Tại sao? Because relationship, Tại vì chị có mối quan hệ với họ, affection. có tình yêu đối với họ. So Bhakti Yoga means this same mood but to Krishna. Bhakti Yoga cũng có như thế, cũng có cái sự yêu thương, có sự kết nối, có quan hệ đó, nhưng chúng ta hướng tới Krishna. He is the soul of the soul. Ngài chính là linh hồn của tất cả các linh hồn. Right? We are called Atma, individual soul. Chúng ta được gọi là Atma, những linh hồn cá thể. But Krishna is called Paramatma, Như Krishna được gọi là Paramatma, supreme soul. linh hồn tối thượng. So when we please the super soul, then the individual soul become happy. Và khi mà chúng ta làm hài lòng linh hồn tối thượng thì bản thân chúng ta cũng sẽ cảm nhận được sự hạnh phúc. Okay, this is secret of happiness. Đó chính là cái bí mật của sự hạnh phúc. So now our attention is given to this world. Nhưng hiện tại bây giờ cái sự chú ý của chúng ta được hướng tới thế giới vật chất này. So we suffer. Chính vì thế chúng ta mới có những sự trải nghiệm đau khổ. So Buddha taught us, give no attention to this world. Chính vì thế học thuyết của Đức Phật có nghĩa là chúng ta đừng có quyến luyến gắn bó đối với thế giới vật chất này. That is liberation. Thì đó là sự giải thoát. But this is also not the perfect platform of happiness. Nhưng đó vẫn chưa là nhưng mà cái đó vẫn không phải là sự hạnh phúc toàn vẹn nhất. So when the soul loves the supreme soul, that is the topmost happiness. Khi mà chúng ta có sự kết nối giữa linh hồn cá thể và linh hồn tối cao, đó là một sự hạnh phúc thực sự. Sound complicated? Start to read. Chúng ta hãy bắt đầu việc đọc. Start to chant these names. Hay là chúng ta hãy bắt đầu từ việc tụng niệm cái tên này. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. This is called Maha Mantra. Cái công niệm chú mà ngài vừa nói đó là Maha Mantra. Maha means great. Maha đó là sự Maha được dịch ra từ tiếng Phạn, sau đó là sự vĩ đại. And this mantra gives sacha happiness. Cái Maha Mantra này đó chính là cái nguồn cội của tất cả sự hạnh phúc. Even the perfected souls always chant it. Ngay cả khi những linh hồn đạt được sự cảm trí tuệ rồi, họ vẫn luôn luôn tụng niệm Maha Mantra. Because Krishna is the source of happiness. Tại vì sao? Tại vì Krishna đó chính là nguồn cội của tất cả sự hạnh phúc. Even the liberated souls taste this happiness by chanting His name. Ngay cả những linh hồn đã được giải thoát rồi, họ cũng luôn luôn tụng niệm. Tại vì sao? Tại vì đó họ cũng luôn luôn tìm kiếm sự hạnh phúc. Tại vì tên của Ngài. And the more you chant, the more happiness you'll feel. Khi mà chúng ta càng tụng niệm nhiều hơn, chúng ta sẽ có những trải nghiệm hạnh phúc nhiều This is hơn. spiritual happiness. Đó là những hạnh phúc, đó là hạnh phúc trong hạnh phúc tâm linh. Right? Material, you eat one bowl of noodle, in the beginning you feel happiness, but you have some limit. Còn cái sự hạnh phúc trong thế giới vật chất này là nó có đều có nhiều sự hạn chế. Như những kiểu chúng ta ăn một bát phở chỉ ngon, nhưng mà ăn nhiều chúng ta cũng cảm nhận sự hạnh phúc ngon lành nữa. But spiritual happiness means unlimited. Nhưng cái sự hạnh phúc tâm linh nó là vĩnh cửu, nó là vô ngưỡng. So this happiness of chanting His name, this is unlimited happiness. Chính vì thế cái hạnh phúc khi chúng ta tụng niệm thánh danh nó là vô ngưỡng. Anandam Buddhivadana. Nó là Anandam Buddhivadana. Anandam. Buddhi means ocean. Buddhi có nghĩa là gì? Nó là đại dương. The happiness of chanting Krishna's name like an ocean. Và cái sự hạnh phúc khi mà chúng ta tụng niệm nó giống như đại dương, nó được ví như đại dương vậy. But this ocean have no sharks. Cái đại dương đó nó không có những con thủy quái, có con No waves. No big waves. Không có những cơn sóng lớn. No salty taste. Và không có những cái vị mặn của biển. Salt. No salty taste. Yes. Okay, so if you can chant these names, you will become happy. Khi mà chúng ta tụng niệm danh, chúng ta sẽ cảm nhận được sự hạnh phúc đó. Okay, all material suffering automatically will be finished. Và lúc đó tất cả cái sự đau khổ, những cái của trong thế giới vật chất này nó cũng sẽ dừng lại. Tại vì sao? How is it possible? Làm sao điều đó là có thể? This world is always suffering, always. Tại vì sao trong thế giới vật chất này sẽ luôn luôn tồn tại sự đau khổ. But if you chant these names, you will feel so happiness. This suffering never disturbs. Trong thế giới vật chất này nó sẽ luôn luôn đau khổ, nhưng mà nếu chúng ta thực nghiệm thánh danh, khi bản thân chúng ta cảm nhận được sự hạnh phúc rồi thì những cái đau khổ đó nó không chạm đến chúng ta nữa. Any questions from the people? Mọi người có câu hỏi gì không? No question. Không có câu hỏi gì không? Thầy hỏi chị nhiều thì chị Không chỉ có hỏi nhưng chị cảm thấy có
So you accept everything. Nếu mà không có câu hỏi, tôi nghĩ rằng mọi người đều đồng ý với những lời thầy nói, đúng không ạ? Fully surrender to Krishna. She will fully surrender to Krishna. Chị có chấp nhận Krishna hay không? Nếu mà không có câu hỏi, có nghĩa là mình chấp nhận những điều thầy nói. Vậy chị có... Because Krishna is not material. Tại vì sao Krishna Ngài không thuộc về thế giới vật chất này? In this world we have knowledge by senses. Tất cả những gì mà trong thế giới này tri thức chúng ta đạt được nhờ các giác quan của mình. Then we get some experience in the mind. Tất cả những gì chúng ta trải nghiệm được nhờ tâm trí. But Krishna is transcendental. Nhưng Krishna Ngài vượt qua ranh giới của thế giới vật chất này. He's beyond the senses, beyond the mind. Ngài vượt qua tâm trí, vượt qua các giác quan. So to understand him, experience him is not so easy. Chính vì thế để có thể hiểu Ngài, có trải nghiệm đó rất là dễ dàng. We will have to follow the process of Bhakti Yoga. Chính vì thế để mà hiểu được điều đó, chúng ta cần có một quá trình tu tập người ta gọi là Bhakti Yoga. In 1 hour I cannot explain too much. Chính vì ở 1 giờ không thể nói tất cả mọi điều. But begin to chant these names. Nhưng hãy bắt đầu từ việc đơn giản nhất là chúng ta hãy thử tụng niệm. Walking. Tụng niệm lúc nào? Lúc đi. Dhyan means meditation. Khi mà chúng ta lái xe hay đi làm, chúng ta có thể định tâm mình vào đó. So by chanting his names, you can always meditate on Krishna. Khi mà chúng ta tụng niệm tên Ngài, nó cũng là một dạng sự thiền định. On the bus. Khi chúng ta ngồi đi trên xe buýt. At home. Hay ở nhà. With the children. Cùng với những đứa trẻ at của mình. work. Hay ở trên lúc đi làm. Lying in bed. Hay là nằm trên giường. You can always remember. Khi mà chúng ta nhớ đến câu niệm chú này. And the perfection of the yoga is called samadhi. Yoga toàn thiện khi chúng ta đạt được trạng thái samadhi. Right? Samadhi means when you see Krishna face to face. Samadhi khi chúng ta đạt được trạng thái samadhi thì có nghĩa là chúng ta có thể mặt đối với Krishna. Take some books. Mọi người có yes. Take some books. Chúng ta hãy cầm ở đây có một số quyển sách. We will be here 1 week. Chúng tôi hãy còn ở đây đến thứ 6 tuần này. Thứ 6 tuần sau. We'll have programs at our house. Chúng tôi có tổ chức một số chương trình ở tại 30 Hàng Hương. Come in here. Nếu mà mọi người thích thì mọi người có thể đến. Become happy. Chúng tôi rất hạnh phúc đón chào mừng mọi người. Try to become vegetarian. Mọi người hãy cố gắng bắt đầu từ việc chúng ta thử ăn chay. Are you vegetarian? Chị ăn chay. Have to be 100% vegetarian. Have to be 100% vegetarian. Okay? Don't worry, if you chant these names, heart will be pure. Thank you very much. Come to India. Chúng em hay tổ chức những cái tour hành hương cuối năm ở đến Ấn Độ. Nếu mà mọi người mong muốn thì mọi người có thể Vietnam and India is so close. Tại vì đến Ấn Độ rất là gần, đến Ấn Độ rất là gần, đây có 5 tiếng thôi. $100 going, $100 coming. Flies, $100. Có 5 triệu, còn 5 triệu vé từ đây sang Ấn Độ. So we are inviting you. What's your name, sir? Anh tên gì ạ? Lên Thưởng. Thưởng. Please come. Ngài mời chú đến Ấn Độ ạ. Our ashram is in Krishna's birthplace. Ấn Độ là nơi Krishna hiện thân ở đây. Everyone there remembers Krishna. Everyone speaks about Krishna. Nếu mà chúng ta đến Ấn Độ, chúng ta có thể nghe đến khắp mọi nơi trên từng góc phố mọi người đều tụng niệm. Everyone chants his name. Tất cả mọi người đều tụng niệm và tên của Ngài. That is the power of that place. Đó là cái sức mạnh của cái nơi đó, nơi thánh địa. So please come. Evening programs. Ngày đây có lời mời tất cả mọi người, nếu mọi người có mong muốn thì mọi người có thể tham gia. Thank you for inviting us. Thank you for inviting us. Rất là cảm ơn chú. Em ơi, hỏi thầy có thể giải thích cho chị cái từ nào là như là Hare của Krishna. His names and what is his mantra? Krishna. Krishna. Right? Yeah. Slowly.
Three words, Hare Krishna Ram. Có 3 từ trong cái câu niệm chú này, đó là Hare Krishna Rama. Krishna means, Krishna ở đây có nghĩa là Krishna means to attract. Krishna đó là gì? Đó là cuốn hút vạn vật. Krishna, God means unlimitedly attractive. Đấng tối cao có nghĩa là gì? Ngài cuốn hút vạn vật. Nam means ananda, happiness. Nam mà có nghĩa là gì? Là Ananda, có nghĩa là cái sự phúc lạc tuyệt đối. If you chant Krishna Krishna, He will attract you and give you unlimited happiness. Khi mà chúng ta tự niệm Krishna Krishna, Ngài chú ý đến chúng ta và cho chúng ta được cái hạnh phúc đối thượng đó. Another name of Krishna is Ram. Có một tên khác của Krishna chính là Ram. In India, when people die, they carry them to the cremation ground. Ở Ấn Độ thì có một cái phong tục khi người ta chết đi thì mọi người hay hỏa thiêu. And what did they sing? Ram Nam Satya. The name of Ram is the only truth. Và khi mà trong các lúc hỏa thiêu đó họ nói rằng Ram là chân lý tuyệt đối. So one name of God is Ram. Và một tên khác của Krishna, tên khác của Đấng tối cao là Ram. If you say Ra, all sins go out. Khi mà chúng ta nói chữ Ra thì tất cả mọi tội lỗi đều bước ra khỏi chúng ta. And Ma. Và khi mà chúng ta trong từ Ra thì từ Ra có nghĩa là tất cả mọi tội lỗi sẽ bước ra khỏi chúng ta, và từ Ma cannot come back. Và từ Ma có nghĩa là tội lỗi đó không trả của chúng ta nữa. Right? All the kings in Thailand called Rama 1, Rama 2. Nếu mà chúng ta để ý ở Thái Lan, tất cả những cái vị vua của nó đều có cái tên Rama, nó đều có một cái phần trong tên của họ. And last thing, Hari. Còn cái từ cuối cùng là từ Hare. Many meanings are there. Many meaning is there. Từ Rama thực ra nó rất là Hare. Hare nó rất là nhiều ý nghĩa khác nhau. Hari means to steal. Hare ý nghĩa, một ý nghĩa của nó có nghĩa là sự lấy cắp đi. He is so beautiful. He is so beautiful. Krishna is so beautiful. Krishna là ngài vô cùng đẹp đẽ. He will steal your mind. Và cái vẻ đẹp của ngài ý lấy cắp đi tâm trí của chúng ta. He will steal your senses. Và ngài cũng lấy cắp đi tất cả mọi tội lỗi của chúng ta. Now we suffer. Why? Senses stolen by this, senses stolen by that. Hiện tại chúng ta đau khổ là vì tâm trí của chúng ta, các giác quan của chúng ta được hướng tới rất nhiều thứ. But you chant, Oh Hari, Oh Hari. Nhưng mà khi mà chúng ta bắt đầu niệm chú Hari Hari, Steal my mind towards you. thì lúc đó thì chúng ta sẽ đánh cắp đi tâm trí của chúng ta, đánh lạc chúng ta đến cái chất này. Okay, so the simple explanation. Đấy là cái giải thích đơn giản nhất ý nghĩa của cái câu niệm chú này. But there are many books describing this. Nhưng mà để mà giải thích một cách cặn kẽ thì nó có rất nhiều những sách. Okay, thank you. Anything else? Dạ. là Krishna có hóa thân vào một cái hình thể nào khác sau 30.000 năm không? She's asked incarnation from Krishna. How many incarnation in where he come in other incarnation in this world? These are all mentioned in the Vedas. These are mentioned in Veda. Tất cả những hóa thân của Krishna đều được viết trong kinh Veda. 10 main ones are there. Có tất cả 10 hóa thân chính. Buddha is one of them. Và Đức Phật là một trong những hóa thân của ngài. Have you heard of Matsya, turtle incarnation? Chúng ta đã bao giờ nghe về hóa thân của ngài khi vào con rùa chưa? 10 main ones are Nó tất cả là 10 hóa thân chính. This name is also one incarnation of Krishna. Và cái tên của ngài cũng đã là một trong những hóa thân của ngài. This is called sound incarnation. Và đấy chính là hiện thân bằng âm thanh của ngài. Yes, Ở trong kinh Viện Đàn mô tả điều đó. Okay, thank you. She wanted to explain about Shiva. She's following Shiva, right? Chị theo thần Shiva đúng không ạ? This one. Yes. Shiva always meditating. Thần Shiva ngài cũng luôn luôn trong thần Shiva ngài cũng luôn luôn ngồi thiền. Who is Shiva thinking about? Và cái sự thiền định của thần Shiva hướng tới ai? He also meditated on Krishna.
và một cái và mình hướng tới Krishna. Krishna, okay, Krishna is fully spiritual. Krishna is fully spiritual. Krishna ngài hoàn toàn thuộc về thế giới tinh thần. And this world is material. Và thế giới này là thế giới vật chất. It's the Mexican guy. No. So how will Krishna create the material world? Krishna is spiritual. This world is material. Yes. How will Krishna create a material world? Krishna thuộc về thế giới tinh thần và đây là thế giới vật chất. Vậy thì làm sao Krishna có thể tạo ra thế giới vật chất được? So Krishna takes the form of Shiva for the material creation. Chính vì thế cái nhiệm vụ này Krishna trao cho thần Shiva để tạo thế giới vật chất này. Like milk, like tofu and soya milk. Nó cũng được ví giống như kiểu là đậu phụ và nước đậu. Like milk and yogurt. Giống như là sữa và sữa chua. Milk can become yogurt. Sữa có thể chuyển hóa thành sữa chua. But yogurt cannot become milk. Nhưng mà sữa chua không bao giờ có thể chuyển hóa ngược lại thành sữa được. So Krishna can take the form of Shiva for the creation. Krishna có thể trở thành hình dạng của thần Shiva để có thể tạo ra vạn vật. But Shiva cannot become Krishna. Nhưng mà thần Shiva không bao giờ thể trở thành Krishna được. Understand? Krishna is the cause of everything. Như thế chúng ta phải hiểu rằng Krishna là căn nguyên của mọi vạn vật. But nothing causes Krishna. Nhưng không thể nào vạn vật là căn nguyên trở thành Krishna được. Where did you hear about Shiva? Chị đang nghe về thần Shiva từ đâu? Yogananda. Yogananda translated only 6 chapters of Bhagavad Gita. Yogananda được dịch trong những cái Yogananda được dịch từ một phần trong Bhagavad Gita. But 18 chapters are there. Nhưng trong Bhagavad Gita tất cả 18 chương. But he not give these other chapters. Nhưng mà còn mình. Okay. Okay, anyway, we have program in our house. Chúng tôi còn những chương trình tại nhà nữa. You are welcome. Chúng tôi mời tất cả mọi người tới nếu ăn có nhu cầu. Next week, every evening, 7 o'clock. Tất cả những cái buổi thường, tất cả những tuần lúc buổi tối tại 30 Hàng Hương. Okay. Vâng, thế. Còn buổi chiều nay chúng em thì có một cái chương trình nữa ở tại 359. Mama. Okay, everyone try to sing. Oh, okay, one question. She has question. Yes? Question? Navina, after. Where's he from? Mexico. Có theo. Và nói rằng là nó là cần cả một cái quá trình. Vậy thì chị thấy nó rất là trừu tượng thì có thể là mình có một số cái phương pháp để đạt được hạnh phúc đấy là meditation, đấy là tức là hướng cái Buddhist hay là meditation hoặc là tụng niệm danh của vị Krishna. Thế thì thầy có thể cho nói một cách nó hơi tổng quan hơn một chút là thế có những cái phương pháp và phương thức gì để đạt đến cái hạnh phúc đấy mà nó là hạnh phúc trong thực tại chứ không cần phải là nó quá cao siêu. She understands what is real happiness when soul's connection with super souls, but it's very difficult to understand. How you can explain more simple what's maybe meditation, maybe mantra chanting, how is more simple way they can practice it, they can feel happiness. By chanting his name. Bây giờ chị có thể bắt đầu cách thực hành một cách rất đơn giản. There's nothing more simple. Niệm chú, đơn giản trải nghiệm chú trong tâm. So simple process. Đấy chính là một quá trình vô cùng đơn giản. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare,
Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Chị hãy thử niệm chú cái đó, Hare Krishna, mà mantra mà thầy đã cho chị. Bắt đầu từ các bước đơn giản nhất như thế. Right? This name give you everything. Và cái tên đó, cái câu niệm chú đó, nó sẽ mang lại cho chị rất là nhiều thứ. Những cái thử làm, thử trải nghiệm. Because name is Krishna. Tại vì sao? Tại vì như thầy đã nói, câu niệm chú đó nó là một hóa thân của Krishna. Bằng âm thanh. We don't need knowledge. We don't need knowledge. Chúng ta không cần có nhiều tri thức. In beginning, knowledge may help. Ban đầu trước có thể giúp chúng ta. Right? Because this name gives such a taste. Cái tên này nó giúp chúng ta cảm nhận được. Like you have nice chocolate. Giống như kiểu chúng ta có một cái viên sô-cô-la ngon. You care what's in the chocolate? Do you care what is in the chocolate, where it's made from, where it comes from? Nếu mà chúng ta cảm nhận, nếu mà chúng ta biết là sô-cô-la ngon, chúng ta có cần quan tâm rằng là cái sô-cô-la này làm từ đâu không? Understand? Hiểu không ạ? Chị hiểu không ạ? Knowledge is the servant of devotion, of bhakti. Cái tri thức nó là phương tiện hỗ trợ phụng sự cho bhakti. When bhakti comes, perfect knowledge comes like servant. Khi mà bhakti nó xuất hiện thì tất cả những tri thức toàn thể cũng sẽ xuất hiện cùng. Anyway, we have hundreds of books. Chúng tôi có những cái cuốn sách với cái giải thích rất là dễ. Start to read. Chị hãy bắt đầu đọc thử và bắt đầu thực hành. Okay. Who want this PDF? They can give their email. Nếu mà mọi người muốn tìm hiểu thêm Bhagavad Gita thì ngài có bản PDF và tiếng Việt và những soạn thảo thì có thể mà em sẽ gửi qua mail cho mọi người. We will send happily. Vâng. Happily we will give. Chúng em sẽ gửi cho mọi người, nếu mà mọi người thì có thể liên hệ với lại bạn này để chúng em sẽ gửi PDF file. Give him my. Hare Krishna, Jai Sri Radha. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Haribol, Haribol. Premanande